sinh viên nữ mới tốt nghiệp, ngây thơ, trong sáng, ở một mình. Vô tình thuê một căn nhà trọ cũ kỹ, giá rẻ như tro. Và cô bé không hề hay biết căn nhà đó có ma, một con ma nam vô cùng đê tiện, vô liêm sỉ, nó có cái sừng to, dài và muốn chiếm lấy cơ thể của cô ấy. Con ma trong căn nhà ám vào cô gái khiến nàng, từ nữ sinh ngoan hiền, ăn mặc kín đáo giản dị và sợ đàn ông trở nên quái gở, hở hang và thậm chí còn muốn tìm mọi cách hút luôn điếu xì gà của ông anh rể. Một buổi chiều đầy nắng và gió. Nữ giúp việc theo giờ bước vào một căn biệt thự rộng lớn rực bóng mát và bắt đầu công việc trong ngày. Bà ta bất ngờ vì không tìm thấy chủ nhà bên trong. Dò dẫm lên tầng 2, người phụ nữ hốt hoảng khi nhìn thấy vệt máu trên sàn nhà. Bà ta thận trọng bước vào phòng để xem máu chảy ra từ đâu. Thật kinh hoàng, trước mặt là body Samsung trần truồng của nữ chủ nhân căn biệt thự đang nằm hớ hênh trên cầu thang dẫn xuống tầng hầm của căn nhà. Thời gian dần trôi, mọi đồn thổi về căn nhà ma ám nguội dần, anh chàng có đất lại treo tấm biển cho thuê, bên ngoài dinh thự. Mồi đã thả chỉ chờ cá đến cắn câu, và con cá xui xẻo tên Diane đến. Anh có mặt mày vô cùng hớn hở hoan nghênh cô. Em thật may mắn khi tìm được căn nhà vừa to đẹp, lại còn giá hời như vậy. Căn nhà được trang bị đầy đủ tiện nghi, điện nước đầy đủ, có chế độ tắt đèn, mở cửa tự động. Đèn tự tắt, cửa tự mở không ai khiến em yên tâm, nhà mát lắm, lạnh quanh năm, không phải xài điều hòa. Thấy trời đã về chiều, ánh nắng cuối ngày sắp tắt, anh có chào vội nữ sinh rồi lật đật ra về. Sao anh phải vội thế à? Tôi có vội gì đâu, có điều tôi phải rời khỏi nhà trước khi trời tối. Sau khi nhận tiền thuê nhà từ cô gái, người đàn ông chạy vội ra bãi cỏ trước nhà, gỡ vội tấm biển quảng cáo, rồi vội vã bỏ đi. Còn lại một mình, nữ sinh sắp xếp đồ đạc. Lúc này, cô mới nhìn thấy bức ảnh của một người đàn ông treo trong phòng khách. Nhìn anh ta vô cùng bí ẩn. Thật đẹp trai, nhưng chả ích gì, vì dù sao thì ông cũng đã chết rồi. Cô gái chép miệng, nuốt vội nước miếng. Về phòng ngủ, Diane đang treo đồ vào tủ thì một bộ quần áo màu đen rơi xuống. Cô bất ngờ hét lên, rồi chạy ra ngoài. Bình tĩnh trở lại, cô nhặt đồ của mình lên và bất ngờ nhìn thấy một con chăn to đùng. Sợ quá, cô gái 3 chân, 4 cẳng bỏ chạy. Vài phút sau, cô rón rén quay lại thì không thấy con vật vừa đen, vừa dài kia đâu nữa. Chưa kịp thắc mắc điều gì thì chuông điện thoại của anh bạn trai mới quen, bốc phét vang lên. Em có cần anh đến phụ không? Em có thể tự lo được, anh yên tâm vậy thì anh làm việc tiếp đây, tôi nói chuyện sau. Vẫn chưa yên tâm, Diane gọi cho chị gái mình. Em mới chuyển nhà, rảnh thì qua nhà em chơi chị nhé, vật em đang lên nhỉ. Sự nghiệp và tình duyên đều thuận lợi thế, khi nào em cưới còn lâu chị ạ, em chỉ mới quen cậu ta. Trong bếp, Diane đang lấy rau từ tủ lạnh ra. Khi cô quay lại, hộp sữa bắt đầu tự chuyển động. Vài giây sau, cô nhận được điện thoại của bạn trai, vừa thái rau vừa tám chuyện nên cô gái không hề hay biết có máu trong rau mà cô đang thái. Cô nũng nịu với chàng trai, em nhớ anh, chú chim bé nhỏ của em vừa nói. Diane vừa ăn một thìa rau mà không hề biết nó đã bị nhiễm tà khí. Tối hôm đó, khi đang học bài trong phòng khách, cô gái nhận được cuộc gọi của bạn trai. Đúng là cặp đôi mới yêu, vô cùng quấn quýt. Diane thủ thỉ một chút với người yêu rồi cúp máy. Điện thoại lại vang lên, đầu dây bên kia lại là một tiếng gầm rất đáng sợ. Đột nhiên, một bảng cầu cơ xuất hiện trên bàn cà phê trước mặt cô. Các người muốn gì ở tôi? Cô gái hét lên sợ hãi. Tôi cần cô giúp. Khi cô ấy nói không, bảng cầu cơ vẫn chạy vào chữ có. Cô gái biết rằng mình không thể từ chối thế lực tà ác trong căn nhà. Đằng nào cũng mất tiền rồi, tiếc tiền, cô gái cố bám trụ trong căn nhà. Đêm đó, Diane tự rót cho mình một ly sữa, nhưng khi cô không để ý thì hộp sữa đã dịch chuyển. Vừa định nhấp một ngụm, một tiếng cười đáng sợ vang lên khiến cô giật mình. Bức tranh của người đàn ông trên tường bắt đầu chảy máu. Đêm đó, Diane có một đêm trằn trọc khó ngủ vì mơ thấy người đàn ông bên trong căn nhà. Linh hồn của anh ta nói rằng anh ta sẽ sống trong ngôi nhà này mãi mãi. Trong giấc mơ, anh ta lao từ tầng trên xuống và chui vô người cô gái trẻ. Tỉnh dậy trong mệt mỏi, sức cùng lực kiệt vì la hét, nữ sinh kinh hoàng với giấc mơ kỳ lạ mà mình trải qua. Cô gọi ngay cho vợ chồng chị gái, Sally và Mike, để cầu cứu. Anh chị đến ngủ cùng em cho đỡ sợ, em không dám ngủ một mình trong căn nhà mới này thêm phút giây nào. 20 phút nữa anh chị sẽ đến. Ông anh rể cáu vì ông quá bận rộn với công việc, không có thời gian đi lo cho cô em vợ. Thế nhưng nào có cãi nổi cái nóc nhà. Anh cũng đành gác lại công chuyện kinh doanh còn dang dở, để chiều theo ý vợ mình. Lúc này, căn biệt thự đột nhiên mất điện, nữ sinh xuống tầng hầm để kiểm tra hộp cầu trì. Khi nàng nhấn cầu dao thì một người đàn ông sừng to và dài xuất hiện từ bóng tối. Cô gái chỉ biết sợ hãi hét lên. 15 phút sau, anh chị cô đã có mặt tại căn nhà mới của em gái. Em của em có bị hoang tưởng không? Anh thấy căn nhà vẫn ổn đấy thôi, anh rể phàn nàn. Thật ngạc nhiên, cô em gái ra mở cửa và đã biến thành một mẫu phụ nữ đảm đang hết nước chấm.
không còn vẻ ngây thơ ban đầu. Cô gái lúc này cực kỳ nóng bỏng với một chiếc áo sơ mi đen hờ hững trên người. Bị làm sao vậy? Đó chỉ là giấc mơ ngu ngốc thôi, em gái nói. Trong phòng khách, em gái bị quỷ ám mời anh chị uống rượu rồi châm thuốc hút. Quái lạ, con bé nào có biết hút thuốc, uống rượu bao giờ. Em lạ quá, hay là em đói quá nên dở người, để chị nấu cho em ăn. Bây giờ ở một mình với anh rể, cô em gái cọ mình vào người anh, khiến anh ta bối rối trước sự cám dỗ của cô. Diane giả vờ đổ nước vào cái đũng quần của ông anh rể rồi khuyên anh ta nên đưa quần cho cô đi giặt. Thành công lột được đồ của anh ta. Không còn gì để che thân, anh ta đành phải mặc tạm cái áo ngủ của em vợ. Khi chị gái đang nấu cơm thì chuông điện thoại reo vang. Thì ra là bốc phét gọi. Anh rể bắt máy khiến đầu dây bên kia hiểu lầm. Anh là ai? Tưởng mình gọi nhầm số, phét cúp máy. Người bạn trai gọi lại, nhưng khi anh rể nói Diane không thể trả lời điện thoại vì cô ấy bận. Phét hiểu lầm rằng bạn gái đang đốt lò nướng khoai với người khác. Thật là tai hại. Nhận thấy em gái đang rét run, chị gái cô nghĩ rằng em mình cần lò sửa. Cô ra sân sau lấy củi. Trong khi chị gái Sally đang bổ củi thì nữ sinh cầm cưa máy lên và giật chị. May mắn thay, dây điện không đủ dài và kế hoạch của ác linh đã phá sản. Anh rể phát hiện kịp thời lao đến tán vào móng Diane, khiến cô bất tỉnh. Hai người trói nữ sinh bị ma nhập vào giường. Tốt nhất là em nên ngủ một giấc cho khỏe, chị gái Sally khuyên em mình, rồi vào phòng tắm sạch mồ hôi vì cuộc rượt đuổi kinh hoàng mà cô em gây ra. Trong bồn tắm, con ma nam tham gia cùng Sally mà cô không hề hay biết. Cô cứ nghĩ chồng mình đang chạm vào cô. Khi cô vợ đang bị ma nam dụ dỗ thì bên này Diane đang cố gắng quyến rũ Mike. Ngay khi họ chuẩn bị hôn nhau thì có người đập cửa. Tại sao anh lại mặc đồ của bạn gái tôi, anh mặc váy mà có mặc quần không đó, hay thả rong, đi long nhong hả? Thì ra bốc phét đến. Anh vẫn còn tức tối vì nghĩ rằng bạn gái đang cắm sừng mình và đang qua lại với người đàn ông trước mặt. Thấy một nam, một nữ trong nhà của bạn gái mình. Phét tưởng bạn gái mình đang chơi trò tập thể với hai người kia. Anh chạy đi hỏi bạn gái cho ra nhẽ. Khi anh chị của Diane đang phân tâm, bốc phét chạy vào phòng bạn gái, khóa cửa lại. Bên trong, anh thấy Diane bị trói và kể lại câu chuyện về lần đầu họ gặp nhau tại thư viện trường. Hắn đã đánh và muốn lấp cái mồm của em, nữ sinh thỏ thẻ khi bạn trai gỡ miếng bịt miệng ra khỏi miệng cô. Cảm ơn anh đã đến kịp thời để cứu em, cô nhờ anh cởi trói cho cô. Anh rể bên ngoài cảnh báo bốc phét không được mở dây trói, nhưng đã quá muộn. Cô gái lộ nguyên hình quỷ dữ khiến anh ta sợ vãi cả linh hồn. Con lạy má tha cho con, anh ta bỏ chạy ra khỏi phòng và kịp đóng sầm cửa lại. Ba người bàn tính nhờ linh mục đến trừ tà. Khi đang chờ đợi linh mục đến, trong phòng khách, Sally nhận ra bức ảnh của người đàn ông khiến cô ớn lạnh. Em gái em chưa bao giờ chơi cầu cơ, chỉ vào cái bảng cầu cơ đang hiện diện trên bàn, người chị nói. Thấy phòng ngủ của em gái không còn động tĩnh gì nữa, Sally linh cảm có điều gì đó bất thường. Đúng thật là con bé đã không còn ở đó nữa. Anh rể muốn về cho đỡ sợ, nhưng bốc phét lại muốn tìm bạn gái để đưa cô ấy đến buổi trừ tà. Bộ ba quyết định mò xuống tầng hầm của căn nhà để tìm kiếm. Trong bóng tối dày đặc, những bóng ma lúc ẩn, lúc hiện trong căn hầm đáng sợ. Sally đi lạc, một bàn tay xuất hiện khiến người phụ nữ tưởng là tay chồng mình. Cô nắm lấy nó rồi nhận ra đó là tay của thây ma. Cô hét lên sợ hãi và bỏ chạy. Trong bóng tối, hai người đàn ông cố gắng bắt Diane nhưng lại va vào nhau. Khi họ sắp bị ác quỷ hại thì Sally xuất hiện, dùng chảo rán đập vào đầu nữ sinh. Sự hỗn loạn chấm dứt khi cha xứ đến. Căn nhà này vốn là của nam tước Jesset, thành viên cuối cùng của một gia đình quý tộc châu Âu. Anh ta luyện bùa thiên linh cái và thuật ăn hồn của Việt Nam nên đã mất mạng. Từ sau cái chết bí ẩn của anh ta, nhiều người khác cũng ra đi. Cha xứ đến cạnh nữ sinh. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, cô gái nhờ cha đuổi linh hồn tà ác cẩu nam tước ra khỏi cơ thể mình. Cha vẩy nước thánh để chống lại thực thể tà ác. Nghĩ rằng nước đó đã phát huy tác dụng, ông mở trói cho cô gái. Ngờ đâu, linh hồn đó vẫn còn bám lấy cô gái không buông. Linh mục phù phép một hồi, cô gái biến luôn thành con chó đen. Hoan hô linh mục, ông trừ tà giỏi ghê. Con vật chạy vào hầm và mọi người theo nó xuống cầu thang. Trong căn phòng tối, mọi người tận mắt chứng kiến bóng ma ra lệnh cho nữ sinh làm hại tất cả mọi người. Cô gái cùng đám thây ma truy đuổi, khủng bố cả nhóm. Phải gọi cứu viện thôi, linh mục gọi điện cầu cứu 500 anh em. Đen cho linh mục, ông gọi nhầm số cửa hàng bán bánh pizza mà không hề hay biết. Một lúc sau, nhân viên giao bánh đến. Mọi người đều nghĩ rằng đây chính là nhà trừ tà mà họ đang tìm kiếm sự giúp đỡ. Khi cha xứ mở một hộp bánh thì con ma xuất hiện, ấn chiếc bánh vào mặt ông cha. Giáo sĩ nhận ra mình đã gọi nhầm số. Hết cách, ông đành tự mình đối phó với lũ thây ma. Tuy nhiên, việc này cũng thất bại nên biện pháp cuối cùng là người đàn ông kết bạn với bộ ba xác sống. Tết đến rồi, chúng ta đủ 4 người, đánh bài thôi, anh em. Trong nhà, anh rể nghĩ một kế hoạch hèn hạ là hy sinh cậu bé giao hàng cho quỷ dữ để cứu mạng mình. Anh ta lừa cậu bé xuống hầm,
Cậu bé gặp một người phụ nữ bị quỷ ám, vẻ đẹp của cô gái nhanh chóng mê hoặc anh vừa đưa anh đến gặp ác linh trong căn nhà. Thằng bé còn Jin, nó là vật hiến tế rất tốt. Bên trên, mọi người lên án kế hoạch của Mike vì đã hy sinh một người vô tội. Họ quyết định xuống hầm cứu cậu bé. Không tìm được vật hiến tế, nữ quỷ bắt cóc ông anh rể. Ác linh thấy Mike mặc váy ngủ của phụ nữ. Hắn tưởng Mike là con gái, tao chưa từng thấy người phụ nữ nào đẹp lại như vậy. Hình như ta không còn trong trắng và hơi lắm lông. Con ma trong căn nhà phàn nàn. Nữ sinh bèn xịt nước hoa và trang điểm cho ông anh rể. Như vậy là đã trắng dữ chưa? Nam tức muốn bất tử nên hắn phải ăn trộm trái tim Trinh Nguyên để dâng cho chúa quỷ. Đang làm lễ thì bốc phét đánh lạc hướng con mà bằng cách dùng ống đánh vào ông ta. Sau đó, khi Sally cố gắng cởi trói cho chồng mình, em gái ngăn cô chị. Bạn trai nữ sinh oánh nhau với con ma nhưng thất bại, bị áp đảo và ấn xuống đất. Khi con quái vật giơ lưỡi kiếm lên trên Mike, bốc phét đổ nước xuống sàn và khiến nó bị giật điện. Lại nhỉ, ma mà cũng bị điện giật hả mọi người. Khi nam tước phát nổ, linh hồn của anh ta tiêu tan khỏi người nữ sinh. Trước khi bị thiêu rụi, bóng ma thề sẽ quay lại trả đũa. Bên ngoài, linh mục chơi bài chán chê xong thì hát một bài hát ru mấy thây ma đi ngủ hết. Kết phim, ai về nhà nấy. Thật là một bộ phim ma hài xám xí của phương Tây. Tại tiệm bánh pizza, cậu bé chết hụt, khổ tận cam lai. Anh trở thành quản lý cửa hàng. Sau khi nhận được đơn đặt hàng chiếc bánh pizza phô mai đầu Bulgari, anh cho bột có đầu nam tước xếp vào lò nướng. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ. Cảm ơn các bạn đã xem kênh, năn nỉ đó. Hãy like, share và đăng ký để Hà có thêm động lực để làm thêm nhiều phim hay phục vụ 500 anh chị em nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.